Bạn gieo hạt hôm nay không có nghĩa mai sẽ nở. Bạn chăm chỉ tháng này không có nghĩa tháng sau giàu. Thành công chưa bao giờ đến nhanh như cách mạng xã hội khoe ra. Thứ giết chết ước mơ của con người không phải thất bại mà là thiếu kiên nhẫn. Người ta bỏ cuộc khi kết quả chưa kịp xuất hiện. Người ta quay lưng khi chỉ còn một chút nữa là chạm đích. Nhớ lấy kẻ kiên nhẫn không phải vì họ giỏi hơn, mà vì họ đủ lì để đứng vững khi người khác bỏ đi.